Chào cô chú anh chị và các bạn, mùa xuân là mùa đẹp nhất trong năm, mùa của khí trời ấm áp, mùa của muôn hoa khoe sắc, của trái ngọt, mùa của hạnh phúc lứa đôi. Mùa xuân cũng mang yêu thương về khắp mọi nhà trong ngày đoàn viên của gia đình. Và mùa xuân cũng đã khơi gợi cảm hứng cho biết bao nhiêu nhạc sĩ viết nên những giai điệu cảm xúc chân thực và sâu sắc. Xuân đẹp làm sao là một trong những ca khúc đặc sắc viết về mùa xuân của nhạc sĩ Thanh Sơn. Với giai điệu rộn ràng, ca khúc đã mang đến cho người nghe cảm giác như mùa xuân đã đến gần lắm. Và không khí xuân với tình người, yêu thương ấm áp như đang hiện hữu ở khắp mọi nơi. Theo Hương thì đây là một ca khúc khá ngắn gọn, dễ học và dễ thuộc. Vậy nên cô chú anh chị và các bạn hãy cùng Hương học thuộc ca khúc này để hát trong những ngày xuân sắp tới nhé. Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng bước vào phần học ca khúc Xuân đẹp làm sao của nhạc sĩ Thanh Sơn. Đẹp làm sao gió xuân mơn man cành đào, đẹp làm sao bướm hoa trao tình với nhau. Xuân đến đem vui về mọi nhà, duyên lứa đôi ta thân đầm đà. Bước bôn ba gửi lòng lữ khách xa nhà. Ngoài trời xuân pháo nô bang rên đi đùng, mình mừng xuân mất xưa mai vàng bánh chưng. Trên khắp quê hương mình người người tay nắm tay môi nở nụ cười, chúc sang năm thịnh vượng và phát tài hơn. Hỡi những nàng đỏ đôi má ngày xuân, mơ tình quân đến sao em thẹn thùng. Từng nụ cười ngây thơ mừng xuân từ lâu ngóng chờ, bạn bè cùng nâng ly uống cạn mừng xuân mới sang. Đẹp làm sao dáng xuân in trong lòng người, đẹp làm sao lá hoa mượt mà thắm tươi. Xuân đến đây tô màu rạng ngời như bức tranh xinh đẹp tuyệt vời, khắp xa gần người người mãi mãi chờ xuân. Cô chú anh chị và các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ Hương nhé, và đừng quên click vào hình cái chuông để cập nhật theo dõi những video mới nhất. Chúng ta bước vào tìm hiểu số ký hiệu trong phần lời ca. Dấu tích màu đỏ chữ V là nơi chúng ta lấy hơi khi hát. Vòng cung là từ chúng ta phải luyến. Và cuối cùng là dấu nhấn phách. Ở ca khúc này, việc nhấn phách tương đối đơn giản. Cô chú anh chị và các bạn hãy theo dõi Hương nhấn phách nhé. Đẹp làm sao gió xuân mơn man cành đào, đẹp làm sao bướm hoa trao tình với nhau. Xuân đến đem vui về mọi nhà, duyên lứa đôi ta thật đậm đà. Bước bôn ba gửi lòng lữ khách xa nhà. Ca khúc này Hương sẽ hướng dẫn ở giọng mi sáng trường với nhịp 4/4 nhé. Trước khi bước vào chúng ta học từng câu hát thì Hương sẽ hát mẫu toàn bộ khổ này nhé. Đẹp làm sao gió xuân mơn man cành đào, đẹp làm sao bướm hoa trao tình với nhau. Xuân đến đem vui về mọi nhà, xuân lứa đôi ta thật đậm đà. Bước bôn ba gửi lòng lữ khách xa nhà. Đẹp làm sao gió xuân mơn man cành đào, đẹp làm sao bướm hoa trao tình với nhau. Xuân đến đem vui về mọi nhà, duyên lứa đôi ta thật đậm đà. Bước bôn ba gửi lòng lữ khách xa nhà. Bây giờ chúng ta sẽ học từng câu một nhé. Đẹp làm sao gió xuân mơn man cành đào, đẹp làm sao gió xuân mơn man cành đào. Đẹp làm sao gió xuân mơn man cành đào, đẹp làm sao, đẹp làm sao gió xuân mơn man cành đào, gió xuân mơn man cành đào.
Càng cuối câu chúng ta càng nhấn siết cơ bụng chặt hơn nhé. Gió xuân mơn man cành đào, gió xuân mơn man cành đào, đẹp làm sao gió xuân mơn man cành đào, đẹp làm sao bướm hoa trao tình với nhau. Đẹp làm sao bướm hoa trao tình với nhau, đẹp làm sao bướm hoa trao tình với nhau. Mình nghe bài cầu lại nhé. Đẹp làm sao gió xuân mơn man cành đào, đẹp làm sao bướm hoa trao tình với nhau. Đẹp làm sao gió xuân mơn man cành đào, đẹp làm sao bướm hoa trao tình với nhau. Chúng ta xét nhanh và liền hai câu này nhé. Xuân đến đêm vui về mọi nhà, duyên lứa đôi ta thật đậm đà. Cô chú anh chị và các bạn có thể thấy là với hai câu này thì câu đầu tiên cao hơn câu thứ hai. Xuân đến đêm vui về mọi nhà, duyên lứa đôi ta thật đậm đà. Xuân đến đêm vui về mọi nhà, duyên lứa đôi ta thật đậm đà. Chúng ta nhấn siết chặt cơ bụng hơn ở những từ đầu tiên vì xuân đến đêm là cao. Xuân đến đêm vui về mọi nhà, duyên lứa đôi ta thật đậm đà. Đẹp làm sao gió xuân mơn man cành đào, đẹp làm sao bướm hoa trao tình với nhau. Xuân đến đêm vui về mọi nhà, duyên lứa đôi ta thật đậm đà. Bước bôn ba gửi lòng lữ khách xa nhà. Bước bôn ba gửi lòng lữ khách xa nhà. Bước bôn ba gửi lòng lữ khách xa nhà. Bước bôn ba gửi lòng lữ khách xa nhà. Gửi lòng lữ khách xa nhà. Bước bôn ba gửi lòng lữ khách xa nhà. Bây giờ chúng ta cùng nhau ôn lại toàn bộ khổ này nhé. Đẹp làm sao gió xuân mơn man cành đào, đẹp làm sao bướm hoa trao tình với nhau. Xuân đến đêm vui về mọi nhà, duyên lứa đôi ta thật đậm đà. Bước bôn ba gửi lòng lữ khách xa nhà. Đẹp làm sao gió xuân mơn man cành đào, đẹp làm sao bướm hoa trao tình với nhau. Xuân đến đêm vui về mọi nhà, duyên lứa đôi ta thật đậm đà. Bước bôn ba gửi lòng lữ khách xa nhà. Chúng ta tiếp tục sang khổ tiếp theo. Chào cô chú anh chị và các bạn. Với gần 18 năm giảng dạy về bộ môn nghệ thuật ca hát, Hương đã xây dựng một khóa học trọn bộ về kỹ thuật hát căn bản với các bài luyện theo lộ trình dễ hiểu, dễ học và dễ thực hành theo như luyện nén hơi, cách khai thác vùng âm thanh đẹp, cách hát lên cao, ngân rung giọng, luyện để có giọng nói hay và các bài luyện để chúng ta có thể nghe nhịp tốt. Hãy liên hệ với Hương qua số điện thoại 0977 199 628 để có thể sở hữu trọn bộ về kỹ thuật hát căn bản nhé. Hương xin cảm ơn. Ở khổ tiếp theo, phần giai điệu âm nhạc giống như khổ đầu tiên, chỉ khác lời thôi. Bây giờ Hương sẽ hát mẫu toàn bộ khổ này nhé. Ngoài trời xuân pháo nô vang rên đi đùng, mình mừng xuân mất giữa mai vàng bánh chưng. Trên khắp quê hương mình người người tay nắm tay môi nở nụ cười, chúc sang năm thịnh vượng và phát tài hơn. Chúng ta sẽ học từng câu một nhé. Ngoài trời xuân pháo nô vang rên đi đùng,
Ngoài trời xuân pháo nô vang rên đi đúng. Ngoài trời xuân pháo nô vang rên đi đúng. Ngoài trời xuân pháo nô vang rên đi đúng. Pháo nô vang rên đi đúng. Ngoài trời xuân pháo nô vang rên đi đúng. Hướng ăn lại bát tiếp. Ngoài trời xuân pháo nô vang rên đi đúng. Mình mừng xuân mất xưa mai vàng bánh trưng. Mình mừng xuân mất xưa mai vàng bánh trưng. Mình mừng xuân mất xưa mai vàng bánh trưng. Trên khắp quê hương mình người người tay nắm tay môi nở nụ cười. Trên khắp quê hương mình người người tay nắm tay môi nở nụ cười. Câu trên khắp quê hương mình người người là chúng ta chủ động là giai điệu cao hơn, nhấn siết chặt bụng hơn so với câu tay nắm tay môi nở nụ cười. Trên khắp quê hương mình người người tay nắm tay môi nở nụ cười. Trên khắp quê hương mình người người tay nắm tay môi nở nụ cười. Trên khắp quê hương mình người người tay nắm tay môi nở nụ cười. Chúc sang năm thịnh vượng và phát tài hơn. Chúc sang năm thịnh vượng và phát tài hơn. Chúc sang năm thịnh vượng và phát tài hơn. Chúc sang năm, chúng ta siết chặt cơ bụng vào ba từ này. Chúc sang năm thịnh vượng và phát tài hơn. Chúc sang năm thịnh vượng và phát tài hơn. Phát tài hơn, phát tài hơn. Chúng ta sẽ ôn lại toàn bộ khổ này nhé. Ngoài trời xuân pháo nô vang rên đi đúng. Mình mừng xuân mất xưa mai vàng bánh trưng. Trên khắp quê hương mình người người tay nắm tay môi nở nụ cười. Chúc sang năm thịnh vượng và phát tài hơn. Ngoài trời xuân pháo nô vang rên đi đúng. Mình mừng xuân mất xưa mai vàng bánh trưng. Trên khắp quê hương mình người người tay nắm tay môi nở nụ cười. Chúc sang năm thịnh vượng và phát tài hơn. Chúng ta sang khổ tiếp theo của bài này. Chúng ta tiếp tục sang khổ tiếp theo của bài hát. Bây giờ Hương sẽ hát mẫu toàn bộ khổ này nhé. Nàng đó đôi má ngày xuân, má tình quân đến sao em thẹn thùng. Từng nụ cười ngây thơ mừng xuân từ lâu ngóng chờ. Bạn bè cùng nâng ly uống cạn mừng xuân mới sang. Chúng ta học từng câu một nhé. Hỡi những nàng đó đôi má ngày xuân. Hỡi những nàng đó đôi má ngày xuân. Hỡi những nàng đó đôi má ngày xuân. Má tình quân đến sao em thẹn thùng. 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 Chúng ta ghép hai câu nhé. Hỡi những nàng đó đôi má ngày xuân. Hỡi những nàng đó đôi má ngày xuân. Hỡi những nàng đó đôi má ngày xuân. Má tình quân đến sao em thẹn thùng. Từng nụ cười ngây thơ. Từng nụ cười ngây thơ mừng xuân từ lâu ngóng chờ. Từng nụ cười ngây thơ.
Từng nụ cười ngây thơ mừng xuân từ lâu ngóng chờ, mừng xuân từ lâu ngóng chờ. Từng nụ cười ngây thơ mừng xuân từ lâu ngóng chờ. Từng nụ cười ngây thơ mừng xuân từ lâu ngóng chờ. Hỡi những nàng đó đôi má ngày xuân, mơ tình quấn đến sao em thẹn thùng. Từng nụ cười ngây thơ mừng xuân từ lâu ngóng chờ. Từng nụ cười ngây thơ mừng xuân từ lâu ngóng chờ. Bạn bè cùng nâng ly uống cạn mừng xuân mới sang. Bạn bè cùng nâng ly, bạn bè cùng nâng ly, bạn bè cùng nâng ly uống cạn mừng xuân mới sang. Bạn bè cùng nâng ly uống cạn mừng xuân mới sang. Bạn bè cùng nâng ly uống cạn mừng xuân mới sang. Bạn bè cùng nâng ly uống cạn mừng xuân mới sang. Bây giờ chúng ta sẽ ôn lại toàn bộ hồ này. Hỡi những nàng đó đôi má ngày xuân, mơ tình quấn đến sao em thẹn thùng. Từng nụ cười ngây thơ mừng xuân từ lâu ngóng chờ. Bạn bè cùng nâng ly uống cạn mừng xuân mới sang. Hỡi những nàng đó đôi má ngày xuân, mơ tình quấn đến sao em thẹn thùng. Từng nụ cười ngây thơ mừng xuân từ lâu ngóng chờ. Bạn bè cùng nâng ly uống cạn mừng xuân mới sang. Chúng ta sang khổ cuối cùng của bài hát này. Chào cô chú anh chị và các bạn, với gần 18 năm giảng dạy về bộ môn nghệ thuật ca hát, Hương đã xây dựng một khóa học trọn bộ về kỹ thuật hát căn bản với các bài luyện theo lộ trình dễ hiểu, dễ học và dễ thực hành theo như luyện nén hơi, cách khai thác vùng âm thanh đẹp, cách hát lên cao, ngân rung giọng, luyện để có giọng nói hay và các bài luyện để chúng ta có thể nghe nhịp tốt. Hãy liên hệ với Hương qua số điện thoại 0977 199 628 để có thể sở hữu trọn bộ về kỹ thuật hát căn bản nhé. Hương xin cảm ơn. Khổ cuối cùng bài hát, phần giai điệu lại quay lại giống như khổ đầu tiên và khổ thứ hai. Bây giờ Hương sẽ hát mẫu toàn bộ khổ này nhé. Đẹp làm sao dáng xuân in trong lòng người, đẹp làm sao lá hoa mượt mà thắm tươi. Xuân đến đây tô màu rạng ngời như bức tranh xinh đẹp tuyệt vời, khắp xa gần người người mãi mãi chờ xuân. Bây giờ chúng ta sẽ học từng câu một. Đẹp làm sao dáng xuân in trong lòng người, đẹp làm sao dáng xuân in trong lòng người, đẹp làm sao dáng xuân in trong lòng người. Hứa lại và tiếp. Đẹp làm sao dáng xuân in trong lòng người, dáng xuân in trong lòng người, dáng xuân in trong lòng người. Đẹp làm sao lá hoa mượt mà thắm tươi, đẹp làm sao lá hoa mượt mà thắm tươi, đẹp làm sao lá lá hoa mượt mà thắm tươi, đẹp làm sao lá hoa mượt mà thắm tươi. Hương ghép hai câu lại nhé. Đẹp làm sao dáng xuân in trong lòng người, đẹp làm sao lá hoa mượt mà thắm tươi. Đẹp làm sao dáng xuân in trong lòng người, đẹp làm sao lá hoa mượt mà thắm tươi. Xuân đến đây tô màu rạng ngời, xuân đến đây tô màu rạng ngời như bức tranh xinh đẹp tuyệt vời. Xuân đến đây tô màu rạng ngời như bức tranh xinh đẹp tuyệt vời.
siết chặt cơ bụng khi hát ba từ này. Xuân đến đây tô màu rằng ơi, xuân đến đây tô màu rằng ơi, như bức tranh xinh đẹp tuyệt vời, khắp xa gần người người mãi mãi chờ xuân. Khắp xa gần người người mãi mãi chờ xuân. Khắp xa gần người người mãi mãi chờ xuân. Khắp xa gần người người mãi mãi chờ xuân. Chúng ta hát lại từ xuân đến đây nhé. Xuân đến đây tô màu rằng ơi, xuân đến đây tô màu rằng ơi, như bức tranh xinh đẹp tuyệt vời. Xuân đến đây tô màu rằng ơi, như bức tranh xinh đẹp tuyệt vời, khắp xa gần người người mãi mãi chờ xuân. Chúng ta ôn lại nhé. Đẹp làm sao dáng xuân in trong lòng người, đẹp làm sao lá hoa mượt mà thắm tươi. Xuân đến đây tô màu rằng ơi, như bức tranh xinh đẹp tuyệt vời, khắp xa gần người người mãi mãi chờ xuân. Đẹp làm sao dáng xuân in trong lòng người, đẹp làm sao lá hoa mượt mà thắm tươi. Xuân đến đây tô màu rằng ơi, như bức tranh xinh đẹp tuyệt vời, khắp xa gần người người mãi mãi chờ xuân. Chúng ta vừa học xong bài hát Xuân đẹp làm sao. Bây giờ Hương sẽ cùng cô chú anh chị và các bạn ôn lại toàn bộ bài hát này nhé. Chúng ta vừa học xong ca khúc Xuân đẹp làm sao của nhạc sĩ Thanh Sơn, một ca khúc khá ngắn gọn, dễ học và dễ thuộc, đúng không ạ? Chúc cho cô chú anh chị và các bạn thành công khi thể hiện ca khúc này. Hãy giúp Hương chia sẻ video này đến tất cả những người yêu ca hát nhé. Hương xin cảm ơn, hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn trong những video học tiếp theo.